Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một đầu SVS chất lượng cao, đó chính là đầu Hitachi model là VTS730. Đầu VTS730 này được thiết kế chung giai đoạn với lại đầu VTS630. Đầu VTS630 là một đầu SVS chất lượng cao, tôi đã giới thiệu cho các bạn model này trên YouTube từ rất lâu rồi. Cả hai model này đều được thiết kế với mặt nhôm bên ngoài màu trắng sáng, cũng như là thiết kế với lại hai hồ nhựa bên hông, nhìn rất sang trọng. Điểm khác biệt duy nhất của hai máy này đó chính là ở VTS730 thì có núm xích thò và rót dùng để tìm kiếm hình ảnh, còn máy VTS630 thì không. Những model S với S đời cao của Hitachi thường được thiết kế với đầu từ Amorphous. Loại đầu từ này rất bền. Ngoài ra máy này còn có một số tính năng khác nổi trội, chẳng hạn như là Quick Access Timer, rồi Theater Sound. Tính năng này dùng để tạo ra hiệu ứng âm thanh giống như trong rạp hát vậy. Ngoài ra máy này còn có tính năng là Auto Tracking. Vào thời điểm thập niên 80, trong khi những hãng khác thiết kế ra những đầu S với S nhiều chức năng, rất cồng kềnh, rất nặng, thì Hitachi đã thiết kế ra model S730 này rất nhỏ gọn và rất mỏng, có thể đặt trong những kệ audio dạng nhỏ. Và đây cũng chính là một đột phá về công nghệ. Cả hai máy này đều được thiết kế với cửa ben. Bên trong cửa ben của hai máy được thiết kế khác nhau một tí. Model VTS730 này có nhiều phím chức năng hơn. Phía dưới đây đó chính là các phím vận hành thao tác băng cơ bản. Ở đây có một vài các nút nhấn dùng để thiết lập hoạt động của máy, cũng như là thiết lập timer. Ở đây có jack cắm headphone và biến trở dùng để chỉnh âm lượng cho headphone. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh chất lượng của hình ảnh. Chúng ta có thể chỉnh từ ảnh mờ đến ảnh sắc nét. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh màu tối cho đến màu sáng. Đặc biệt ở đây chúng ta thấy có cái công tắc này được ghi chữ màu xanh, Theater. Đây chính là công tắc dùng để kích hoạt tính năng Sound Theater. Tính năng này dùng để tạo ra hiệu ứng âm thanh giống như trong rạp hát vậy. Đây cũng chính là một đặc điểm nổi trội của model này. Ở đây có hai thanh gạt dùng để chỉnh âm lượng của audio khi chúng ta ghi băng. Đây chính là cửa nạp băng. Model này thuộc dòng Master. Master là một thương hiệu rất nổi tiếng của Hitachi chuyên sản xuất các thiết bị video chất lượng cao. Dàn cơ của máy này có tính năng là Auto Play và Auto Power On System. Đây chính là remote điều khiển của máy. Remote điều khiển này rất to. Remote này vừa sử dụng được cho TV, vừa có thể điều khiển được các đầu video, và ở đây có thể sử dụng được tối đa là hai đầu video. Chúng ta có thể chọn địa chỉ là VTR1 và VTR2. Chức năng này dùng để dựng phim. Dựng phim chúng ta sẽ cần hai đầu. Trong khiển remote này có rất nhiều phím chức năng và có cả núm xách thò và rót nữa. Đây chính là khu vực bộ nguồn của máy, và ở đây sử dụng một biến áp rất to. Biến áp này chạy rất ổn định và rất bền. Bộ nguồn của máy có sử dụng IC ổn áp STK7271. Dòng IC STK này rất hay bị hỏng. Phía trên của đóng từ sẽ có một tấm kim loại để chống nhiễu. Đây chính là phần trống từ của máy. Trống từ của máy Hitachi đời này thường được khoan rất nhiều lỗ với kiểu dáng rất đặc trưng. Phần mạch điện to phía trên này đó chính là mạch điều khiển hệ thống và điều khiển sạc vôi cho các động cơ. Đây chính là tấm mạch điện chính. Chúng ta thấy trên đây có rất nhiều linh kiện. Sở dĩ máy này là máy S vs S
nhiều chức năng nhưng có kích thước nhỏ, đó chính là do máy này có sử dụng tấm mạch hai lớp. Ở đây chính là chúng ta thấy là mạch hai lớp. Mạch hai lớp này sẽ tiết kiệm không gian. Các bao mạch của Hitachi trong khoảng thời gian này đều được thiết kế với một màu vàng nhìn rất đặc trưng. Các đường tín hiệu thông với nhau từ mặt trên qua mặt dưới bằng những cái via này, và via này được sản xuất theo công nghệ bằng than dẫn điện. Vào thời điểm sản xuất của máy này thì là việc chi phí sản xuất cho mạch hai lớp này khá là đắt tiền. Tuy nhiên thì để đảm bảo máy này được nhỏ gọn cho nên là Hitachi đã đầu tư sản xuất cái công nghệ này vào cái thiết bị video. Đây chính là IC sạc vô, và IC sạc vô này cũng của hãng Hitachi sản xuất. IC này có được sử dụng trong một vài model của máy Victor. Đây chính là IC vi điều khiển chính của máy, và IC này cũng của hãng Hitachi sản xuất. Ở đây có một card nhỏ cắm trên tấm mạch to, đây chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu màu. Ở đây còn có thêm một card cắm ngang nữa, đây chính là card audio, dùng để xử lý âm thanh hi-fi và âm thanh normal. Mạch hi-fi này sử dụng IC XRA7700K, đây chính là IC chuyên dùng để xử lý âm thanh hi-fi cho những đầu video chất lượng cao. Chứng tỏ chúng ta thấy là máy này có đầu tư khá nhiều về phần tiếng. Tấm mạch phía dưới cùng của máy đó chính là tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu chói và phân tách IC. Trên tấm mạch này có rất nhiều linh kiện và có cấu tạo cũng khá là phức tạp. Những đầu video của Hitachi thường rất thích sử dụng những IC hybrid như vậy. Đây chính là phần dàn cơ của máy, và loại dàn cơ này khá là thông dụng của hãng Hitachi. Loại này thường được sử dụng nhiều trong các model được sản xuất từ cuối thập niên 80 đến đầu thập niên 90. Đây chính là phần hộp băng của máy, và trên hộp băng này sẽ không có motor front loading, mà thay vào đó thì nó sẽ có hệ thống bánh răng dùng để ăn khớp với lại dàn cơ phía dưới. Loại hộp băng này sẽ tận dụng lực kéo của motor capstan để đẩy băng ra vào thông qua cái bánh răng trung gian như vậy. Và đây chính là bánh răng dùng để truyền động giữa mặt dưới của dàn cơ và hộp băng. Loại dàn cơ này của Hitachi chạy cũng khá là ổn định, tuy nhiên thì nó có một nhược điểm là phát ra tiếng ồn. Loại dàn cơ này cũng có rất nhiều biến thể, thì cái biến thể ở đây thường được sử dụng trong những model S và S đời cao. Đây chính là phần trống từ của máy. Trống từ này sẽ có tổng cộng là 7 mép từ, bao gồm là một cặp play SB, một cặp play EP, một cặp hi-fi và một mép từ dùng để xóa hình thực hiện chức năng edit chỉnh sửa phim. Đây chính là khối loading, bao gồm là motor loading, bánh răng vít, bánh răng giảm tốc và hệ thống cam điều khiển phía dưới. Máy này sử dụng cam đôi giống như là model VTS630. Đây chính là hai reel cuốn băng và hệ thống bánh răng Idler. Đây chính là motor capstan dùng để kéo băng và pin roller. Đây chính là khu vực phía dưới của máy. Bên trái đó chính là tấm mạch dùng để phân tách xử lý IC, và bên phải này đó chính là phần dàn cơ. Chúng ta thường gặp loại dàn cơ này trong những máy Hitachi được sản xuất trong giai đoạn cuối thập niên 80 đầu thập niên 90. Hitachi có một phong cách thiết kế dàn cơ, đó chính là thiết kế các chi tiết máy không vuông vức và thẳng hàng, mà thay vào đó là sử dụng những cạnh nghiêng. Đây chính là phía dưới của motor trống từ. Đây chính là hai bánh răng của hai càng loading và thanh răng loading. Đây chính là motor capstan, bu ly chính và bộ ly hộp số. Ở loại mẫu dàn cơ này, motor capstan vừa điều khiển kéo băng mà vừa ăn khớp với lại hộp băng. Và đây chính là bánh răng dùng để truyền động giữa phần capstan và hộp băng ở phía trên. Những mẫu dàn cơ có hộp băng được dẫn động bằng motor capstan có ưu điểm là nuốt băng rất êm. Tuy nhiên nhược điểm lớn nhất của nó chính là khi mà dây Cura này bị giãn mà bị trùng ra thì nó sẽ bị trượt và khiến nuốt băng và đẩy băng ra không được. Đối với loại dàn cơ này nó có cái biến thể ban đầu sử dụng bu ly nhỏ, chúng ta rất thường xuyên gặp cái lỗi này. Còn loại biến thể đời mới này thì là sử dụng bu ly này là bu ly dày to, dùng để tăng diện tích tiếp xúc, tăng hệ số ma sát để giảm tình trạng bị trượt dây Cura. Đối với những mẫu dàn cơ Hitachi đời sau này thì họ sẽ thay dây Cura này bằng dây Cura có răng.
Vào thời điểm thập niên 80 thì model VTS730 này thuộc dạng hàng top, hàng đỉnh. Tuy nhiên, dưới góc độ của một người sửa máy thì tôi không khuyến khích các bạn sử dụng model này. Tại vì chất lượng linh kiện của máy này khá là kém. Máy dùng cũng kém ổn định. Khi mua máy này về chúng ta gặp rất là nhiều lỗi. Nếu muốn máy chạy ổn định thì phải tân trang lại khá là nhiều. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Bây giờ tôi sẽ cho cuốn băng vào. Máy này có chức năng autoplay cho nên là khi chúng ta vừa cho băng vào thì băng sẽ tự phát. Hình ảnh và tiếng hi-fi bình thường. Bây giờ tôi thử chức năng shuttle. Vẫn xuất hiện hình ảnh. Bây giờ là chiều ngược. Ở chế độ tìm kiếm hình ảnh thì chúng ta thấy là hình ảnh vẫn xuất hiện bình thường. Tuy nhiên tôi phát hiện ra dàn cơ này có một lỗ nhỏ. Bây giờ tôi thử vào chức năng shuttle. Bây giờ là tua theo chiều thuận. Tua theo chiều thuận thì bình thường. Bây giờ là tua theo chiều ngược. Chúng ta thấy là băng này bị trùng ở càng loading bên phải. Hiện tượng này rất nguy hiểm, nó có thể làm cắn mép băng. Vì hiện tượng này nguy hiểm cho nên là tôi sẽ lấy băng ra ngay lập tức. Lỗi này thuộc dạng là lỗi cơ, và đây chính là một lỗi đặc trưng của loại dàn cơ này. Hầu hết các model S và S Hitachi sử dụng dàn cơ này đều gặp phải cái lỗi này. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tiến hành sửa máy. Để tháo dàn cơ chúng ta sẽ tháo mặt ngoài này ra trước. Theo kinh nghiệm sửa chữa máy của tôi thì nguyên nhân của lỗi này là do hỏng bộ ly hợp ở phía dưới, khiến cho mô men cuốn băng ở chiều ngược này bị giảm, mà khi bị giảm thì là máy sẽ không cuốn băng được, dẫn đến hiện tượng là cấp tăng kéo băng nhưng mà không cuốn băng cho nên băng sẽ bị trùng. Lỗi này cực kỳ nguy hiểm, nếu chúng ta không phát hiện sớm thì hiện tượng này thường xuyên xảy ra, dẫn đến việc là băng này sẽ bị cắn mép và bị hỏng cuốn băng. Để sửa chữa bộ ly hợp này buộc chúng ta phải tháo cả mặt trên và mặt dưới của dàn cơ ra. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tiến hành sửa máy. Ở đây có một dàn thanh trượt và phanh. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tháo cụm này ra. Đây chính là cụm thanh trượt và phanh băng. Chúng ta sẽ để nguyên những cái vị trí như vậy, thì khi sửa máy xong gắn vào sẽ dễ hơn. Đây chính là hai rêu cuốn băng. Đây chính là Idler. Và đây chính là bánh răng hộp số tua băng. Idler này sẽ được điều khiển bằng một bộ ly hợp phía dưới. Đây chính là bánh răng của bộ ly hợp. Đặc điểm của chế độ shuttle là shuttle theo chiều thuận và chiều ngược có mô men khác nhau. Thường thì shuttle ở chiều ngược sẽ có mô men lớn hơn. Vào thời điểm đó thì tay căng băng này sẽ thu về để xả cái phanh này ra, giúp cho reel này chuyển động nhẹ nhàng hơn. Nếu như mà hệ số ma sát của bộ ly hợp này mà quá nhỏ thì là băng sẽ không cuốn lại được và xảy ra tình trạng là
trộn băng như trên. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tháo bộ ly hợp từ mặt dưới. Đây chính là bộ ly hợp số, bao gồm là bu ly chính, bộ ly hợp, bánh răng hộp số, tua băng, và đây chính là bánh răng dùng để ăn khớp với hộp băng. Thì thông thường đối với loại dàn cơ này lại bị vỡ cái lò xo ở đây, bung cái lò xo ở đây, cho nên là sẽ thay đổi cái lực ma sát của bộ ly hợp, khiến cho không cuốn băng được ở chế độ tua ngược. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tháo bộ ly hợp ra và chúng ta dán keo lại. Tại khi mà tôi vừa gỡ phe ra thì là lò xo này nó đẩy cho những chi tiết này văng ra tứ tung. Tại vì bộ ly hợp này có lò xo nén, cho nên là sau khoảng thời gian đó rất là giòn và dễ gãy ha, và nó bung cái lò xo này ra, nó sẽ không đảm bảo được cái lực ma sát. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau dán lại bộ ly hợp này. Cấu trúc của bộ ly hợp này khá phức tạp. Bộ ly hợp ma sát này sẽ có hai đĩa ma sát. Đây chính là đĩa trên, rồi đây là đĩa dưới, và đây chính là bánh răng ma sát. Ở chế độ tua băng thuận thì là chỉ có một đĩa ma sát mà thôi, còn ở chế độ tua băng ngược sẽ có hai đĩa, sẽ tăng gấp đôi lượng lực ma sát. Ngoài ra đây có lò xo và một thiết bị dùng để phát hiện đảo chiều quay ngược thuận để điều khiển hai cái đĩa này. Ở đây tôi sẽ chuẩn bị sẵn keo 502. Dán bộ ly hợp này tưởng chừng đơn giản nhưng mà rất là tỉ mỉ. Chúng ta thấy là ở cái thiết bị phát hiện đảo chiều quay này nó sẽ có 3 cái rãnh nhô lên, và 3 cái rãnh đó phải ăn khớp với lại 3 cái lỗ của tấm đệm này, cũng như là hai cái khe của thiết bị này nó phải ăn khớp với lại hai cái rãnh của đĩa. Rất là khó ha. Chúng ta sẽ lừa cái đĩa nó vào trước, sẽ để lò xo vào, sau đó chúng ta để đĩa trên, chúng ta sẽ xoay sao cho phần tam giác này ăn khớp ở phía dưới trước. Rồi sau khi ăn khớp rồi chúng ta sẽ xoay ở phía trên. Đây, nó vô như vậy. Cho đến tôi sẽ để bánh răng này tháo chút keo vào lỗ. Sau đó làm thật nhanh, gắn cái đĩa dưới này, giữ chặt trong vòng vài giây. Sau khi keo đã khô thì tôi sẽ gắn bộ ly hợp vào và chúng ta bóp phe lại.
Đây chính là cơ chế của bộ ly hợp. Đây chính là chế độ thuận ha. Và khi chúng ta thuận thì tôi sẽ giữ ở trên. Chúng ta thấy là sẽ có một đĩa trượt mà thôi. Tức là phần bánh răng này sẽ trượt với đĩa phía dưới là hệ số ma sát nhỏ. Nhưng mà khi là băng chạy ngược thì nó sẽ đảo chiều lại. Và lúc này đã đến hai đĩa trượt ha. Tức là cái bánh răng giữa này nó sẽ trượt với lại hai đĩa trên là hệ số ma sát tăng gấp đôi. Đây là một đĩa nè. Đây là hai đĩa. Cơ chế này rất hay. Đây, vậy là chúng ta đã dán bộ ly hợp thành công rồi. Bây giờ tôi sẽ gắn lại vào dàn cơ. Sau khi sửa chúng ta sẽ tiến hành test máy. Bây giờ tôi sẽ thử chức năng xích thồ theo chiều ngược. Bây giờ nó không còn bị trùng băng như lúc đầu nữa. Vậy là máy của chúng ta đã sửa thành công. Để test chất lượng âm thanh và hình ảnh thì tôi sẽ sử dụng băng S vs S. Đây chính là âm thanh mộc tự nhiên. Bây giờ tôi sẽ thử bật chức năng cheater. Khi mà tôi bật chức năng này on lên thì chúng ta thấy là âm thanh này rất là ấm và tiếng bass rất là to ha, giống như là âm thanh trong rạp hát vậy. Hình ảnh của máy này rất đẹp, cũng như là tiếng rất hay à. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu cho các bạn đầu Hitachi model là VTS730. Đây là một đầu S vs S chất lượng cao của Hitachi. Cũng như hôm nay chúng ta đã sửa một cái lỗi nhỏ ở dàn cơ, đó chính là lỗi bị trùng băng ở chế độ sọt theo chiều ngược. Lần sau tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm một số những model khác hấp dẫn hơn mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.